Chúng ta có nhất thiết là phải yêu một ai đó không, khi chúng ta chưa thực sự biết cách yêu bản thân mình? Rồi đến một ngày nào đó, chúng ta sẽ nhận ra là thà không sở hữu một thứ gì đó gọi là tình yêu á, thì lâu lâu mới chạnh lòng, còn đỡ hơn là sở hữu một ai đó mà phải đau lòng dài hạn. Chính những quy chuẩn như là dép phải có đôi, giày phải có cặp khiến bạn quên đi những bông hoa vẫn lộng lẫy dù chỉ một mình. Thông dong xuống phố làm những gì mình thích, ăn những gì mình thèm, chẳng vì ai mà phải kêu một tô hủ tiếu không hành hay là bánh canh không ớt, chẳng vì ai mà phải ra rạp xem phim nhiều hơn ở nhà, cũng chẳng vì ai mà đi chợ thấy thèm cá nhưng phải mua thịt heo. Nói chung là chẳng vì ai mà phải tập nhớ thói quen của người ta mà vô tình đánh rơi sở thích của chính mình. Từ giờ cậu phải thật xinh, không vì ai nữa, vì mình thế thôi.